Lại một mùa apply du học mới tới, hòm email của mình kể cả cho The Present Writer lẫn cho công việc chính của mình là College Professor, giáo sư đại học tại Mỹ, full toàn những email các bạn hỏi về du học. Do vậy trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn toàn bộ quá trình mà mình đã sử dụng để apply du học và có học bổng bậc thạc sĩ và tiến sĩ tại Mỹ. Kèm theo đó là rất nhiều template và ví dụ cũng như những cái nguồn lực, cái resources mà mình gợi ý các bạn nên sử dụng để apply thành công nhất. Trước khi vào video chính thì mình có hai điều muốn nói. Thứ nhất là bởi vì mình là một người làm khoa học và mình làm nghiên cứu, thì do vậy là cái quá trình apply du học của mình sẽ đối diện với nó như một cái dự án nghiên cứu. Do vậy nó sẽ có những cái bước cụ thể là 5 bước cơ bản rất là giống với những cái bước mà mình đã chia sẻ trong những cái video về học thuật và làm nghiên cứu. Đấy là cái cách tiếp cận riêng của mình. Điều thứ hai mình muốn chia sẻ là bởi vì nội dung trong video này sẽ rất dày với rất nhiều cái nguồn lực cũng như cái đường link rồi là sách. Do vậy mình đã tạo ra một trang riêng ở trên Notion. Nếu như các bạn có tài khoản Notion, bạn có thể duplicate, tức là copy cái template của mình cho cái trang Notion của bạn. Còn nếu như bạn chưa có tài khoản Notion, bạn cũng có thể sử dụng cái đường link của mình như một cái trang web bình thường. Đường link vào trang tổng hợp mình sẽ để ở phía dưới video, cũng như một cái đường link để các bạn có thể đăng ký Notion miễn phí. Cũng như mọi dự án nghiên cứu, bước đầu tiên sẽ là bước thu thập dữ liệu. Dữ liệu như thế nào tùy thuộc vào bạn đang ở đâu trên hành trình tìm kiếm apply học bổng của mình. Nếu như bạn chưa có nhiều ý niệm về ngành học hay là trường bạn muốn theo học hay là quốc gia bạn muốn học thì mình sẽ cần tìm kiếm dữ liệu trên diện rộng, tức là mình phải quăng một cái lưới to nhất có thể. Và cái lưới mình muốn giới thiệu cho các bạn đấy là một cái website có tên là HortCourses. Và HortCourses là thành viên của IDP, là một tổ chức giáo dục quốc tế rất là nổi tiếng. Thì ở trên trang web này các bạn có thể tìm dựa trên ngành học, chẳng hạn như là bạn muốn học ngành khoa học máy tính chẳng hạn. Bạn có thể chọn điểm đến, bạn có thể chọn tất cả các quốc gia, hoặc là bạn chọn một quốc gia nhất định, chẳng hạn như là mình muốn ở Mỹ chẳng hạn. Và mình chỉ cần ấn search. Thế như vậy là kết quả tìm kiếm sẽ cho mình một loạt những cái trường đào tạo ngành khoa học máy tính và công nghệ thông tin tại Mỹ. Bạn có thể xem cái thông tin ở phía dưới rất là đầy đủ, một danh sách list rất là các trường, và thậm chí có thể ấn liên hệ tư vấn để được tư vấn miễn phí bởi chính các thành viên của IDP. Trang web còn có tính năng lọc kết quả rất hữu ích. Bạn chỉ cần ấn vào lọc kết quả và bạn có thể chọn quốc tịch Việt Nam và bằng cấp của bạn là ở Việt Nam chẳng hạn. Ví dụ bạn có bằng đại học ở Việt Nam và bạn quan tâm đến cái ngành này, điểm đến này, và bạn có thể xem những cái chương trình lựa chọn học tập, học tại trường hay là học từ xa, có những cái option có lựa chọn như thế nào. Và đặc biệt cái quan trọng mình thấy là có những cái lựa chọn để mình có thể xem là ok, mình có cái tài chính như thế nào, với mình có thể chọn cái lượng tài chính theo năm như thế nào phù hợp với mình, và mình sẽ hiển thị kết quả qua đó. Ngoài ra trên website còn có tính năng sắp xếp, mình có thể click vào, chẳng hạn như là nếu mà bạn quan tâm đến các chương trình có học bổng chẳng hạn thì mình có thể chọn sắp xếp theo chương trình có học bổng. Thì khi bạn click vào, trang web sẽ sắp xếp tất cả những cái trường mà có cái cơ hội học bổng lớn nhất. Thì chẳng hạn mình click vào một trường bất kỳ. Ok, với thông tin này bạn có thể xem những cái học bổng du học mà trường cấp, mình click vào xem tất cả học bổng do trường cấp. Thì với cái đường link này, trang sẽ liệt kê hàng loạt những học bổng mà được cấp bởi chính cái ngôi trường này. Thực sự ạ, bởi vì mình là một người mà apply học bổng du học trực tiếp cho nhà trường. Ngày xưa mà mình có cái data, có cái dữ liệu này, có phải cuộc đời mình đỡ hơn không? Còn nếu bạn đã có kế hoạch cụ thể là mình sẽ nộp ngày học nào và ở quốc gia nào, thì bạn rất nên tìm cái ranking, tức là cái xếp hạng của những cái trường của quốc gia đó. Thì trong trường hợp của mình ấy, thì mình tìm đến một cái trang web rất là nổi tiếng ở Mỹ có tên là US News. Thì các bạn có thể thấy là trang web này liệt kê tất cả những trường nổi tiếng từ set theo thứ tự từ 1 đến hàng trăm hàng ngàn tại Mỹ, và có cả những cái list của quốc tế nữa. Mà chẳng hạn như là bạn quan tâm đến những trường đại học quốc gia chẳng hạn thì bạn có thể click vào, thì sẽ có một loạt những cái danh sách, những cái trường mà mình có thể tham khảo và so sánh. Một cách khác nữa, nếu bạn nộp cho cao học thì cái thời điểm đấy là mình nộp học cao học, thì đối với cao học thì cái ngành học nó quan trọng hơn là cái ranking ở trường. Thế do vậy mình ấn vào grad school chẳng hạn và mình chọn cái ngành học của mình, ví dụ education. Thì website sẽ liệt kê trường nào mà có cái ngành education này mạnh nhất, thì trường mình học thạc sĩ hiện nay vẫn đứng thứ nhất.
Ok, thì với cái danh sách này thì mình có thể dần dần mình lựa chọn, mình xây dựng cái database, cái bộ dữ liệu của mình. Đó là cái ví dụ cho những bạn nào mà muốn tìm hiểu giáo dục ở Mỹ. Thì như mẹ nói, tất cả những cái quốc gia mà bạn quan tâm đều có những cái hệ thống tương tự như vậy, hoặc là những cái hệ thống quốc tế mình có thể lọc theo từng quốc gia. Thì mình có thể dựa vào đó để mình xây dựng bộ dữ liệu của mình, nếu như các bạn đã biết về ngành học và về đất nước mà bạn muốn đi học. Còn trong trường hợp mà bạn quan tâm đến học bổng của chính phủ hay của những tổ chức quốc tế thì mình biết có rất nhiều bạn thích những loại học bổng này, bởi vì là nó hoàn toàn đầu tư cho mình 100%, từ vé máy bay đến nơi ăn nơi ở này, rồi là học phí này, rồi là sinh hoạt phí, rồi là thậm chí có cả bảo hiểm y tế nữa. Thì nếu các bạn quan tâm đến những cái học bổng của tổ chức quốc tế hay là của chính phủ như thế này thì mình có thể vào website, gõ tên của từng cái học bổng, ví dụ như Fulbright này, Chevening này, hay là Erasmus Mundus, vân vân, thì mình có thể tìm kiếm thông tin ngay chính trên website của họ. Tuy nhiên mình cũng có một cái nguồn để các bạn có thể bắt đầu, đấy là một cái ebook hoàn toàn miễn phí của nguồn học bổng, có tên là Cà phê với học giả, Coffee with Scholar. Ebook này là tổng hợp những bài viết cũng như là phỏng vấn của rất nhiều tác giả mà đã từng đạt những học bổng của chính phủ. 80 trang ebook miễn phí này sẽ giúp cho các bạn có cái nhìn rất là rõ về những cái học bổng của chính phủ, cơ hội như thế nào và cái thời gian chờ đợi như thế nào, những cái hồ sơ có những phần gì và có những cái kinh nghiệm trải nghiệm nào từ những người đi trước. Thì mình sẽ để cái đường link mở cho cộng đồng ở trên cái trang Notion của mình. Tất nhiên thông tin thì có rất nhiều. Tuy nhiên nếu mà các bạn ở trong cái trường hợp mà bạn tự tìm kiếm rất là nhiều và cảm thấy quá là choáng ngợp, cũng như là không biết nên lọc lựa ở đâu, hay là không biết cái con đường nào phù hợp với mình, và cần có một ai đấy để cầm tay chỉ việc giúp cho mình tiết kiệm thời gian và đi được đúng hướng ngay từ ban đầu ấy, thì các bạn rất nên đầu tư vào những cái chương trình mà có mentor, tức là những cái người hướng dẫn. Mình sẽ chia sẻ thêm ở phần sau. Tuy nhiên chính trang nguồn học bổng cũng có một chương trình mà mình đã từng giới thiệu cho các bạn ở trên The Present Writer vài năm rồi. Đấy là chương trình hỗ trợ săn học bổng với chuyên gia. Nói thêm một chút về nguồn học bổng thì đây không phải là một tổ chức tư vấn du học, nhưng mà có rất nhiều nguồn lực về du học miễn phí, những cái thông tin miễn phí cho các bạn, cũng như là có những chương trình mà giúp cho bạn là một người muốn đi du học kết nối với những alumni, tức là những người mà đã từng được đi du học và đang đi du học, để giúp cho bạn bắt đầu hành trình du học của mình một cách thành công nhất. Thì ở trên trang nguồn học bổng về cái chương trình săn học bổng cùng chuyên gia, mình thấy cũng có rất nhiều cái lựa chọn, ví dụ như là săn học bổng chính phủ này, săn học bổng của nhà trường này, săn học bổng định cư tại Canada chẳng hạn, hay là những cái học bổng khác ở Mỹ, và có những chương trình như là hướng dẫn viết bài luận săn học bổng du học này, hay là những cái bài luận săn học bổng ở trong nước chẳng hạn. Bản thân mình thấy đây là một chương trình rất thú vị và hữu ích. Mình sẽ để đường link với mã giảm giá 1 triệu dành riêng cho các khán giả của The Present Writer ở phần miêu tả video. Bước thứ hai, sau khi mình đã có dữ liệu rồi thì mình sẽ tiến tới phần sắp xếp và phân tích dữ liệu, cũng như là một cái dự án nghiên cứu vậy. Thì ở đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn hai lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là sắp xếp dữ liệu trên Excel. Đấy là cái con đường mà mình đã làm hơn 10 năm trước, và mình sẽ chia sẻ cho các bạn cụ thể chính cái folder mà mình sử dụng. Nhưng mà mình cũng có update thêm cái lựa chọn thứ hai mà mình thấy hiệu quả hơn và hiện đại hơn, là một cái template ở trên Notion. Mình sẽ bắt đầu với lựa chọn đầu tiên là sắp xếp trên Excel hay là Google Spreadsheet. Thì đây chính là cái folder mà mình sử dụng. Các bạn có thể thấy là nó bắt đầu từ năm 2012, tức là cách đây 10 năm. Đấy là khi mà mình nộp hồ sơ đi du học thạc sĩ. Nó hơi cá nhân một chút nhưng mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái file Excel mà mình có khi đó. Với cái file này thì nó nhìn nó sẽ rất là kinh khủng, bởi vì đấy là cái kết quả mà mình đã tự tổng hợp, mình tự sắp xếp, mình tự vào từng trường, từng ngành học để mình tìm hiểu và mình cho cái thông tin vào đây. Tất nhiên thông tin đã lỗi thời vì hơn 10 năm rồi. Thế nhưng mà trong cái template của mình thì mình có cái thông tin tên của trường này, đường link dẫn đến cái phần apply của trường này, những cái major là những cái ngành học mà mình nghĩ là có thể phù hợp với mình này, cái thông tin thêm về ngành học này, deadline nộp này, học phí là bao nhiêu, và nó có cái financial aid, tức là cái nguồn học bổng tài trợ cho sinh viên hay không, cái cách apply như thế nào này, rồi là những cái process, những cái quá trình apply thì có gì cần phải ghi chú hay không này, hay là những cái note của riêng mình này, và những số cái thông tin khác trong cái quá trình mà mình liên hệ với trường ấy thì mình cũng ghi vào phần note. Thì bởi vì cái thông tin ở trên trang này nó rất là rối, do vậy mình đã tạo ra một cái template sạch sẽ hơn cho các bạn sử dụng. Đường link mình sẽ để ở chính cái trang Notion mà mình tổng hợp toàn bộ cái thông tin trong buổi nói ngày hôm nay. Như các bạn thể thấy là tất cả những cái template mà mình đã giới thiệu cho các bạn vừa rồi, cũng như cái ví dụ mà mình làm cho cái ngành học của mình và
là những cái gì mình ghi 10 năm trước khi mình tìm cái trường học. Thì đối với cái phần nghiên cứu của mình á, thì mình xếp các trường theo top rank ngành, bởi vì là 10 năm trước mình nộp cao học. Đối với bậc cao học thì cái top rank ngành ấy nó quan trọng hơn là rank trường. Thế nhưng mà mình cũng có một cái tab khác là về cái top rank trường, thì cũng rất là giống với cái ngành học thôi, nhưng mà nó thiên về trường hơn. Ví dụ như là Harvard chẳng hạn, thì mình có thể cho cái thông tin vào đây và cái cách nộp như thế nào. Đôi khi có những trường thì rank trường rất là cao, nhưng mà cái ngành học hẹp của mình thì lại thấp. Thế do vậy là khi mình so sánh cả hai thì mình sẽ có cái nhìn tốt hơn về cái ngôi trường đó, cũng như là cái ngành học đâu là cái nơi thực sự phù hợp với mình. Thì đấy là cái template của mình, chính là cái mà mình đã dùng hơn 10 năm trước. Nhưng ngoài ra mình muốn đưa cho bạn một cái lựa chọn khác nữa là từ Notion. Thì ở trên Notion, gần đây mình mới phát hiện ra là Notion có một cái template để nộp công việc gọi là Job Applications, và mình có chỉnh sửa nó để nó trở thành cái template Study Application có thể phù hợp cho các bạn đang nộp học du học. Cái điều mà mình thấy rằng là cái template này có thể là nó nổi trội, nó tốt hơn cái file Excel mình xây dựng hơn 10 năm trước, là bởi vì cái template này nó cho phép bạn có thể dán ngay phần đầu những cái CV này, hay là những cái bài luận mẫu này, hay là cái link đến cái portfolio, là những cái mà nó thể hiện những cái bạn đã từng làm chẳng hạn. Thì mình chỉ cần thả cái file ở đây và nó rất là tiện, bởi vì trong cái quá trình nộp bạn sẽ nhận ra là mình phải nộp rất nhiều trường. Do vậy nếu mình có thể tổng hợp toàn bộ CV, toàn bộ cái bài luận, toàn bộ những cái đường link vào trong cùng một trang ấy, nó sẽ rất là tốt cho sau này khi mình cần phải chỉnh sửa cho từng trường, mình không phải lục lại cái file gốc của mình, tất cả đã có trên một trang rồi. Ở phần tiếp theo của template thì họ có thiết kế dạng bảng biểu, thì mình đã chỉnh sửa cái nội dung của bảng này nó phù hợp với cái việc apply. Thì ví dụ cột đầu có thể là tên cái trường mà bạn muốn theo học này, rồi là cái ngành bạn muốn học này, những cái status là mình đang ở giai đoạn nào rồi, cái deadline là gì, những cái thông tin về apply và những cái comment ghi chú trong cái quá trình mà mình nộp. Chẳng hạn như là mình có thể mở ra một cái trang về trường Harvard chẳng hạn. Thì ở chính cái template này họ đã có xây dựng cho mình rất là nhiều cái thông tin. Tất cả cái thông tin cần đã có ngay ở phần đầu. Và cái phần tiếp theo là những cái nội dung mà mình thấy rằng là nó cũng rất là phù hợp. Chẳng hạn như là action items là những cái gì bạn cần phải làm để hoàn thành cái hồ sơ nộp cho trường này này. Những cái thông tin về trường này, về cái chương trình này bạn muốn học này. Nơi nào bạn có thể thêm cái giá trị của mình. Thì cái phần này mình thấy rất là quan trọng. Chẳng hạn như trong quá trình mà bạn nghiên cứu tìm hiểu về cái ngôi trường này, bạn thấy rằng là trường này họ cần cái gì, hoặc là họ thiếu cái gì mà mình có thể bổ sung được, thì mình hãy thêm vào đây. Thì cái thông tin này nó sẽ là cái thông tin rất hữu hiệu để khi mình xây dựng bài luận nó mạnh hơn. Nó thể hiện là mình không chỉ muốn tham gia vào cái trường này vì là mình rất là thích, mà thậm chí là mình cảm thấy là họ cần phải có mình. Một cái phần nữa mình cũng rất thích, đấy là cái phần draft, là cái phần nháp này. Thì ở trong phần nháp này là cái phần mà bạn có thể nháp những cái bài luận cho từng trường này. Ở đây là họ có cái ví dụ là nháp cái resume, tức là cái CV của bạn này. Thì mình có thể tạo ra những cái trang mới ở đây rất là dễ, thì mình có thể nháp ở phía dưới. Thì như mình đã nói từ ban đầu, nếu các bạn có tài khoản Notion, bạn sẽ chỉ cần ấn chữ duplicate để có thể sao y cái template mà mình đã chỉnh sửa này, dán vào ngay chính trang Notion của các bạn. Đường link đăng ký Notion miễn phí mình sẽ để ở phía dưới video, cũng như là những cái video mà mình đã từng hướng dẫn cách sử dụng Notion mình sẽ để ở phía trên màn hình. Một cái lưu ý nhỏ mình muốn nói với các bạn, thì trong cái quá trình mà các bạn sắp xếp dữ liệu, phân tích những cái thông tin mình tìm hiểu từ các trường hay cũng như các nguồn ấy, mình nên nốt lại xem là cái trường đó họ có yêu cầu về những cái kỳ thi chuẩn hóa như thế nào. Chẳng hạn như khi mình nộp hồ sơ, có những trường họ yêu cầu là TOEFL phải trên 100 điểm thì họ mới xét hồ sơ chẳng hạn. Hay là họ có những cái yêu cầu bài luận như thế nào. Ví dụ như có những trường họ chỉ yêu cầu một bài luận, gọi là SOP, Statement of Purpose, tức là nói cái lý do tại sao bạn muốn nộp, bạn là ai. Thế nhưng mà có những trường ấy thì họ có những cái yêu cầu bài luận rất là khác. Ví dụ như họ yêu cầu mình phải viết những cái bài luận ngắn về những cái chủ đề cụ thể nhất định ấy, thì mình cần phải ghi chú vào đó để mình không bị động trong quá trình mà mình làm hồ sơ. Đừng để đến deadline rồi mình mới nhận ra họ yêu cầu phải có những 4 bài luận nữa bên cạnh SOP, thì lúc đó thì đã quá là muộn rồi. Ngoài ra thì có những cái trường họ sẽ yêu cầu phải có thư giới thiệu, thì mình sẽ xem là trường yêu cầu bao nhiêu thư giới thiệu sẽ gửi bằng hình thức nào. Có những trường thì họ sẽ có cái đường link
và mình sẽ phải gửi cái đường link đó cho người viết thư giới thiệu của mình, ví dụ như là thầy cô giáo của mình hay là sếp của mình ở chỗ làm chẳng hạn, thì cái người đó họ sẽ phải nộp thông qua cái đường link đó. Còn có một số trường thì họ nhận cái thư giới thiệu là mình có thể tự lấy từ những cái người giới thiệu của mình và mình upload hộ họ lên trên cái bộ hồ sơ của chính mình ở cho trường. Thì bạn cần phải tìm hiểu cụ thể, đừng để gần đến sát deadline rồi thì mình mới gửi cho thầy cô giáo của mình cái đường link để nộp ấy, thì họ rất là bị động, chẳng hạn họ không check email hay họ quên á, là coi như mình lỡ deadline, là coi như là cái hồ sơ của mình không được hoàn thiện. Ngoài ra thì một số trường ấy, đặc biệt là trường ở bên Mỹ hay là những cái quốc gia mà họ không có cái hệ thống điểm số tương tự như Việt Nam, chẳng hạn như là ở Mỹ thì là điểm số GPA là 4.0 là cao nhất chẳng hạn, nhưng mà ở Việt Nam của mình là 10, đúng không? Điểm 10 là cao nhất. Thế do vậy là họ sẽ có những cái yêu cầu phải chuyển đổi điểm. Có những trường họ không yêu cầu, có những trường thì họ tự chuyển đổi bằng cách nào đấy. Nhưng mà có những trường ấy thì họ yêu cầu mình là phải làm bảng quy đổi về điểm số. Hay là có những trường mà mình nộp ngày xưa họ còn yêu cầu mình phải chứng thực cái văn bằng của mình là văn bằng được công nhận quốc tế. Thì có những cái tổ chức quốc tế, cái tổ chức thứ ba ấy, họ sẽ để đường link ở trên cái trang yêu cầu về nộp học. Thì mình sẽ phải nộp tất cả các văn bằng cũng như là điểm số của mình cho cái trang đó. Họ sẽ chứng thực là văn bằng có đúng hay không này, rồi là cái điểm đó quy đổi sang điểm quốc tế là như thế nào này, hay là cái bằng cấp của mình có được công nhận đối với cái nền tảng quốc tế đấy hay không. Thì những cái thông tin này mình cần biết, mình cần ghi lại vì nó liên quan đến thời gian. Bởi vì là mình nộp cho bên thứ ba, họ cần phải process cái hồ sơ của mình, cũng như là những chi phí mình cần phải nộp thì họ chứng thực cái văn bằng của mình, vân vân và vân vân. Tức là trong quá trình mà mình tìm hiểu cái thông tin ấy, mình thấy có những cái thông tin là nó đặc biệt ấy, nó khác hẳn với những cái thông tin khác, hoặc là nó yêu cầu phải có thời gian và tài chính liên quan vào đấy, thì mình rất là nên ghi chú trong bộ dữ liệu của mình, hoặc là Excel hoặc là trên Notion. Bước thứ ba theo lộ trình của nghiên cứu là bước viết bài, hay là đối với cái ngôn ngữ của du học đấy là viết những cái bài luận và hoàn thành hồ sơ của mình. Thì trong hồ sơ của mình sẽ có những phần mà mình phải viết, chẳng hạn như là những cái bài luận giới thiệu bản thân, SOP, hay những cái bài luận nhỏ, hay cũng như là thư giới thiệu thì mình sẽ viết như thế nào, hay là mình sẽ gợi ý cái người viết thư giới thiệu của mình, người ta viết cái thông tin như thế nào, vân vân vân. Cái phần này thì nó đòi hỏi rất nhiều nỗ lực và cố gắng để mình có thể hoàn thiện hồ sơ, bởi vì là mình tạo ra một cái template, tức là một cái CV mẫu này, rồi một cái bài luận mẫu này, nhưng mà để mình nộp cho từng học bổng hay là từng trường ấy thì mình sẽ phải chỉnh sửa cho nó phù hợp với từng cái ngôi trường đó. Để hỗ trợ cho các bạn thêm trong quá trình hoàn thiện hồ sơ ấy, thì mình muốn giới thiệu cho các bạn một cuốn sách mà mình mới được nhận gửi từ Việt Nam sang Mỹ, có tên là Bước ra thế giới, cẩm nang du học và săn học bổng, của tiến sĩ Phạm Đức Hùng, viết cùng với rất nhiều học giả và những bạn đã nộp học bổng thành công. Mình rất là thích cuốn sách này bởi vì là trong cuốn sách có rất nhiều mẫu, ví dụ mẫu CV, mẫu bài luận. Thế nhưng mà không phải chỉ đơn thuần là cung cấp cái mẫu như những cuốn sách khác, mà từng mẫu họ có phân tích cụ thể, highlight từng dòng một để nói cho các bạn tại sao cái phần này quan trọng, tại sao cái phần này nên thêm vào trong bài luận của mình, và thậm chí tác giả còn có feedback cụ thể tại sao cái phần này mình nên thay đổi, cái phần này nó chưa thực sự hiệu quả, và nếu mà được viết lại lần nữa thì họ sẽ thay đổi như thế nào. Mình phải nói với các bạn rằng ngày xưa ấy, nếu mà mình có một cuốn sách như thế này á, mình có những cái bài luận mẫu như thế á, và có cái phân tích bên cạnh rõ ràng như thế á, thì mình lên tiên rồi. Bởi vì ngày xưa á, thì mình tìm kiếm một cái mẫu ấy, mình phải đi xin, phải gọi là kỳ cục ấy, để xin các anh chị mà đã được học bổng, đã nộp thành công ấy, cho em xem ké một chút. Và mình không dám hỏi lại, ví dụ như mình thấy cái phần này họ viết như thế nhưng mình không đồng tình, nhưng mình không dám hỏi lại. Nhưng mà với cái cuốn sách này bạn sẽ có cái nhìn khách quan nhất, khoa học nhất và logic nhất. Và mình cảm giác là thực sự là cuốn sách viết bởi những người làm nghiên cứu, bởi vì nó rất là thực tế và rất là logic. Bước ra thế giới của tác giả Phạm Đức Hùng, chủ biên, và được xuất bản bởi các bạn ở trên Spiderweb. Cảm ơn các bạn đã gửi cho Chi cuốn sách này để Chi tham khảo. Bước thứ tư là nhận góp ý. Cũng tương tự như khi mình làm nghiên cứu thì mình cần phải có sự góp ý và chỉ dẫn từ thầy cô hướng dẫn của mình chẳng hạn, hay là người đồng sự của mình, hay là hội đồng phản biện của mình. Thì khi các bạn làm hồ sơ du học cũng như vậy, mình cần phải có người góp ý cho mình, bởi vì là mình ở trong cái môi trường như vậy, mình làm cái hồ sơ của mình lâu như vậy thì mình sẽ không có cái nhìn khách quan vào hồ sơ của mình. Thì mình nhất thiết cần phải có người ít nhất là đọc hồ sơ, còn nhiều nhất là cầm tay chỉ việc dẫn cho mình đi qua tất cả những cái nẻo đường của việc apply du học.
Thì cái từ dùng cho những cái người này ở trong cái lĩnh vực du học là mentor hay là mentoring, tức là những người mà chỉ dẫn cho mình. Thì ở trên trang blog của mình surpriseandwriter.com mình có làm một bài viết về mentoring du học. Trong bài viết mình có phân tích 3 hình thức mentoring. Thứ nhất là mentoring từ các mối quan hệ cá nhân, tức là bạn quen ai đó và nhờ người khác chỉnh sửa bài viết hoặc là hồ sơ cho mình. Thứ hai là hình thức mentoring từ các tổ chức, các nhóm hay là forum phi lợi nhuận, tức là bạn tham gia vào một hội nhóm nào đó và nhờ những thành viên trong nhóm đó sửa bài cho mình. Cả hai đều có ưu điểm và nhược điểm, mình đã nói rất kỹ trong bài viết này. Cái hình thức thứ ba là cái hình thức mà mình cảm thấy rằng là nó hiệu quả hơn, mặc dù mình cần phải đầu tư, đấy là mentoring từ các trung tâm hay là những tổ chức tư vấn du học. Thì đây là hình thức mà bạn sẽ đầu tư một khoản tiền, mình nhờ bắt cặp với những người là mentor chuyên nghiệp, tức là những cái người mà họ không chỉ là bạn bè của mình giúp hộ mình nhờ, hay là không chỉ những cái người lạ ở trên mạng hay là anh chị mà mình biết ở trong các cái nhóm hội ấy, người ta làm cho mình miễn phí hoặc là người ta hỗ trợ cho mình một cái mặt nào đấy không phải là toàn diện. Cái người là mentoring mà chuyên nghiệp ấy thì họ được trả lương và họ có kinh nghiệm bề dày, đã từng nộp học bổng, đạt được học bổng và cũng đạt được cái thư chấp nhận từ nhà trường, thì họ sẽ hỗ trợ cho bạn một cách toàn diện hơn, có thể từ giai đoạn ban đầu là tìm trường đến cái giai đoạn làm hồ sơ, sửa hồ sơ, đến tận cái giai đoạn mà phỏng vấn và thậm chí nhập học. Thì bản thân mình thì mình biết rằng là không phải ai cũng có điều kiện để tham gia những cái chương trình mentoring chuyên nghiệp, nhưng mà chính vì cái trải nghiệm của mình từng tham gia 2 cái hình thức mentoring miễn phí ấy, và vừa với cái góc độ là mentee, tức là người được hướng dẫn, và mentor là người hướng dẫn ấy, thì mình cảm thấy rằng là cái hình thức mà mình đầu tư cho bản thân mình, đầu tư cho hồ sơ của mình, làm việc với những người chuyên nghiệp ấy, thì nó có rất nhiều cái lợi thế hơn hẳn. Mà tất nhiên cái khó nhất của cái hình thức mentoring chuyên nghiệp này ấy, là mình phải tìm được những cái tổ chức và cái chương trình mà nó thực sự là có cái chất lượng và có tâm. Những cái người mentor mà có tâm là họ giúp cho bạn từ đầu đến cuối, chứ không phải là họ bỏ bạn ở giữa đường khi bạn khó khăn nhất. Thì chương trình mà mình có giới thiệu như ở ban đầu của video là chương trình Mentoring 11 của nguồn học bổng. Mình thích cái chương trình Mentoring 11 này bởi vì là thứ nhất là mình biết rằng là những cái bạn mà tham gia mentor là những người mà thực sự đã từng thành công và có kinh nghiệm trợ giúp đỡ cho những bạn mà mong muốn có học bổng và có thư chấp nhận du học. Và cái điều quan trọng hơn ấy là đối với Mentor 11 thì bạn có thể sửa bài luận bao nhiêu lần cũng được. Cái điều này nó cực kỳ hữu ích ấy, bởi vì ngày xưa ấy, khi mình còn nộp hồ sơ ấy, thì mình có nghe biết những cái chương trình sửa bài luận, nhưng mà họ sẽ tính phí theo từng lần sửa hoặc là từng cái chữ mà mình có trong bài luận ấy. Thì mỗi khi mình sửa như vậy ấy, họ có feedback cho mình mà mình muốn đặt câu hỏi hay là mình sửa lại rồi mình muốn xem lại một lần nữa thì mình lại thêm một lần tiền nữa, thì mình thấy cái chi phí nó đội lên quá là lớn. Thì cái chương trình mentoring của nguồn học bổng ấy thì mình thấy là họ hỗ trợ không giới hạn về số lượng, không giới hạn về hình thức, ví dụ bạn có thể làm online, offline, hay là không giới hạn cái buổi mà mình có thể gặp trực tiếp với mentor. Thì theo mình là đấy là một cái chương trình là nếu mà mình có ngày xưa khi mình nộp hồ sơ ấy, thì mình thực sự là mình sẽ đầu tư cho bản thân mình, bởi vì nó sẽ giúp cho mình tiết kiệm rất nhiều thời gian và công sức đi được đúng hướng ngay từ ban đầu. Đến bước thứ 5 và cũng là bước cuối cùng, đấy là nộp bài hay còn gọi là nộp hồ sơ. Thì tới bước này thì chỉ có một cái lưu ý lớn nhất, đấy là khi mình nộp hồ sơ mình phải chú ý mình nộp đúng deadline, đúng cái hạn. Đối với việc nộp hồ sơ ở nước ngoài thì đến cái thời điểm đấy, đến cái giờ đấy họ sẽ đóng cái đường link nộp hồ sơ, do vậy mình đảm bảo là mình phải nộp đúng hạn, chứ mình không thể nào mà mình xin họ du di hay là mình gửi qua email được. Cái đấy là cái mà mình không thể thay đổi được, do vậy là đảm bảo là mình sẽ nộp đúng thời gian. Và thường là mình sẽ cố gắng là ví dụ deadline là ngày mai chẳng hạn, thì hôm nay mình sẽ nộp để tránh có những cái sai sót về kỹ thuật. Và khi mình nộp thành công rồi ấy, thì cái hệ thống thường nó sẽ gửi email confirm, xác nhận là bạn đã nộp hồ sơ đến cái trường này, ngành này. Thì mình hãy xem lại cái email đó, chắc chắn là mình có cái email đó trong cái hòm thư của mình, và cái nội dung email đó có đúng như là mình đã nộp hay không. Sau khi mà mình đã nộp xong rồi thì hãy thưởng cho bản thân những cái ngày thư giãn, relax, bởi vì là cái mùa nộp học ấy nó thường cao điểm vào một cái thời gian nhất định. Tất nhiên có những cái trường thì họ có rolling admission, tức là họ sẽ nộp theo cả năm. Thế nhưng mà thường thì mình thấy các bạn hay nộp theo mùa, và đây là cái mùa mà căng thẳng nhất và mệt mỏi nhất đối với rất nhiều bạn.
Mình đã từng trải qua đến 2 lần là mình rất là biết, mình rất là hiểu. Khi mà mình đã nộp rồi ấy, thì coi như là mọi thứ nó đã an bài rồi, đừng nên lo nghĩ quá là nhiều. Hãy dành thời gian nghỉ ngơi, thư giãn, có thể đi du lịch, làm những cái điều mà bạn muốn làm, take it easy. Và sau này kết quả ra sao thì mình sẽ có cái phương án tiếp theo. Mình đừng lo lắng ở thời điểm này, sống cho hiện tại, có thể tìm hiểu những cái sở thích mới, có thể tìm hiểu những cái cơ hội mới, những cái cánh cửa mới có thể mở ra cho bạn, luôn luôn có, chứ không chỉ là một cánh cửa, là một ngôi trường và một cái học bổng đó. Mình tin là như thế. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video ngày hôm nay. Như mình đã nói, toàn bộ cái thông tin hay là đường link cũng như là cái giới thiệu mình đã chia sẻ hay có ở trên trang Notion, mình sẽ để đường link ở dưới video cho các bạn tham khảo. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!